Ngày 4 tháng 6 năm 2022 thêm 881 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 4 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 881 ca COVID-19 mới tại 36 tỉnh, thành phố, thấp nhất trong 11 tháng qua. Trong ngày số ca khỏi gấp hơn 10 lần số mắc mới, không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 6 đến 16 giờ ngày 4 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 881 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 158 ca so với ngày trước đó. Tại 36 tỉnh, thành phố có 755 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 218, Yên Bái 72, Nghệ An 49, Vĩnh Phúc 45, Quảng Ninh 39, Phú Thọ 37, Lào Cai 35, Tuyên Quang 29, Đà Nẵng 26, Hải Phòng 26, Sơn La 26. Thái Nguyên 23, Thành phố Hồ Chí Minh 22, Quảng Bình 22, Hải Dương 21, Thái Bình 20, Quảng Trị 16, Hà Nam 15, Bình Thuận 14, Lâm Đồng 14, Ninh Bình 13, Lạng Sơn 10, Bắc Cạn 10. Hà Giang 10, Hòa Bình 9, Thanh Hóa 9, Nam Định 8, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Hưng Yên 7, Lai Châu 7, Điện Biên 7, Cao Bằng 6, Khánh Hòa 4, Bình Phước 2, Đồng Nai 2, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -43, Phú Thọ -19, Hà Nam -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bình Thuận +14, Hải Phòng +13, Quảng Trị +9. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.010 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.724.554 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.331 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.716.796 ca, trong đó có 9.493.590 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.601.416, Thành phố Hồ Chí Minh 609.496, Nghệ An 484.790, Bắc Giang 387.587, Bình Dương 383.781. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.601 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.496.407 ca, thở oxy qua mặt nạ 30 ca, thở oxy dòng cao SFNC 4 ca, thở máy không xâm lấn 1 ca, thở máy xâm lấn 4 ca ECMO, 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 3 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 4 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.080 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 3 tháng 6 có 226.430 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 221.884.464 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.697.221 liều, mũi 1 là 71.480.043 liều, mũi 2 là 68.794.299 liều, mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.055.471 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.479.592 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 380.698 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.480.125 liều, mũi 1 là 8.939.527 liều, mũi 2 là 8.540.598 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.707.118 liều, mũi 1 là 4.175.664 liều, mũi 2 là 531.454 liều.